Gini Selin Satunya Tabata Jane, Honoya Paula, whole community talk show, his services, Doping, John Fresno, no? Jean Shia, but take your shit, yeah, need Selin Satunya Tabata Jane, to enjoy, need the 4th of July, the hotel, Eon Hidna, Gugu, those share, Tony at the Amujo Minnesota, to 4th of July weekend. It was just such a wonderful vacation time for all of us, but at the same time, Bani to share can go to Hot Topisha Gay Ho. Don't Fresno no don't Minnesota is only Bengalu sunshine with a Baylor. If it's a Bema Chi, Shona Bay Minnesota, your weather is shown Hinley. Nichimua Hakuku, Volley Shadow Genia, Yalu, sing Minnesota. And so Beham Gainil and a gay Gilly what you are here. Don't learn how to hard on illusion at the air, can I have to shake and go on it? That's your good okay in your car, Gay and someone will be a time and she's the Belo community no some chia no your outside go chila. Be Waliga, Baton Tieto sing Lamundo Belo community here. Your service provider, your organization, your non-profit agency who know more service Moliga, your own bar of Hmong. Someone of we don't share here, the Haram Gina Tulens of the way for your bar and with hat so ilo agency your ilo Hongan your home Tom was said to go on the bait here. And so we don't even check to what to sing via Bangho, show you them was set on. And then Bangho Jala, sorry. Bangho Jala, so one on the thought that you could second in time, and she's on a little agency who are Human Services Area Aging Agency in your home, Tom was set. And so, need the bulk will take it, you introduce the girl, like I'll introduce the painter, should I get? Hi, yeah, nhớ rằng nhớ rằng the nó của bang phố trắng của tôn hùng trong Merced tua của họ lựa lu Merced County Human Services Area Agency on Aging mấy ở bên chỗ bao bây giờ hu sòng khô nè Merced County sòng khô của họ department của nhớ hu high cap nhớ mô yeah, you pronounce human high cap health insurance counseling advocacy program. Okay, got it. Good. Okay. And the media there, kalau hong agency na high cap na media there, be John it z kuting jashali about the So high cap yeah be yeah you look on how any agency department ko be bang cho cái nên lâu nè để cái nên lâu em mua cho trí xong trong đảng or the chỉ tao muốn cho trí nè em muốn nhớ who on disability muốn cho trí xong đảng muốn mua Medicare nè Medicare như họ bé băng bé họอย่างพวก who advocates นะadvocates and so cho mua Medicare mua bé mình cho Medicare or like who like playing the insurance cards. Oh, the insurance cards. The insurance cards. The Medicare card, and in time we go more. You know what card or nina. So it's like no, you like Medicare card, like you see la sa ha like na. Like no, you có cho môn tròn cha có từ tham mộ, or có cho môn tròn cha tham mộ luôn na. Có một số bộ na, like no, you could like cover có cho cái có cho cái không mộ na. Yeah. Chỉ tham đấy ha, bé băngใช้ก็จ่อcáiชั่วบัวกี่ฮะยอกี่แต่ก็ต้นชะเป๊ะแต่เป๊ะตัวเป็นซื้อใช้โอ้ยกี่นะ Okay. Now typically you even in your day you don't Medicare นี่จะคนที่จดชื่อช่องยังต้อง Medicare 呀 and so แล้วก็ cover นี่ก็ชั่วเนาะที่อย่างนี้เดี๋ยวนึกว่า diabetes มีจากการชี้ปวยนึกไปกว่าตัวส่งไฟฟ้า CT scan แล้วก็ cover แล้ว Yes จะกี่ cover แต่ยาMedicare แต่กี่ยายิ่งว่า diabetes เราอยู่นี่อย่างพวก medical equipments นะ wheelchair ตัว crutches นะเขาจะ cover through Medicare Part B Medicare Part B จะขอ Medicare more Part A ห้าม Part B นะ so Medicare Part A จะ cover พวก inpatient services ตัวที่คือก็มองพูดหูทำหมดลูตัวเป็นนูฮะชานะเขาจะ cover Part A cover นะ
họ thì cứ có một cái từ tham mộ này cái từ tham mộอย่างไรtừ physician 咯，từ doctor นะเขาจะ cover under Medicare Part B 哈ก็จะmedical equipments นะอยากจะเขา that's what's covered under Part B นะ as well as diabetic supplies อย่างไรจะ insulin จะคือจะ the needles จะกงแต่จะเขาจะ cover under Medicare Part B whole in terms of 就คือจะช่วงนะจะช่วงนั่นนะที่คือก็มันมั่วช่วงจนทางWalmart โลจนทาง Walgreens Rite Aid นะจะเขาจะ cover under the Medicare Part D so Medicare Part D it's a different insurance it's a separate insurance from the Medicare part and you take both and you qualify under A B and D ใช่ไหม how do you know usually because most of biết cho mong nè biết cho mong như nhỏ on rồi cho mong biết cho tay biết cho pu biết cho giày pu nè bố nhỏ on SSI so thì cứ như nhỏ on SSI nè you mang automatically enroll cho Part D họ Part D họ cứ cover cho cái chỗ trong hàng pharmacy nè okay pharmacy supply got it okay now ước điểm mình chỉ cho so there有冇 Medicare 啦？你要做條資上寫手啦，你記得 qualify 到 Medicare right yes so 我 Part A 就 Part A 嘅一個冇半冇嘅啦 cover 看到佢有啲 Part B 你記你摸下啲你做 cover 嗰個 prescription 你就錯ทั้งหมด show 啲ก็ยังน้อย錯เนาะ看到ไม่有 Part D Part D okay but B meaning B เขาคือ B Part B cover doctors visit อย่างไรก็มาใช้ก็คือทำหมทาง clinic นะทาง clinic bill under Hub B นะ yeah so 有一段你對做就之前你要 automatic 冇人哋好啦，頭你冇講冇你不幫你做 record 嘛 yes as soon as 咁我做就之前呢本應Social Security 呢就可能我以後保護administer through Social Security นะ okay so as soon as or 別我哋個攞turn 做就之呢 Social Security 上個一嚟Medicare card 用嚟攞นะ so 佢叫咁我做就之上你個針冇做有個冇使個貪我個針冇做個針冇做幫哪使呢但是有個知道麼？有個知道仔呢？有個知麼做就之上咯，咁麼做就之下，我哋知道仔呢，但個佢冇做Social Security，咁冇做 Social Security 咯，咁冇做Social Security 咯，紅呢，保護 Administration Office 呢，冇同保寫個嚟 Medicare card 一個對我想知道仔呢，保密使些我想知道仔。我幫我你比較老，你大家都知呢，一次嚟去包，你咪講聽，嚟去摸路費嚟 transportation 多到比較 clinic 被เขาเช่าในนี่ป้าเราคนละเที่ย เขา transportation เป็นลูกกงเขาเขายิ่ง有一個 challenge นะ就เขา只要จะมองสิยิ่งมอง到就นี่เรา去摸เขา transportation นะ so I think the Shinobiche, we're still a work in progress in terms of cha gong hao lo cha nya lu bang go transportation cho cái transportation zone na more feasible 就嚟聽 okay yeah แล้วย่อเดี๋ยวแล้วตัวแล้วชิปป้องมีการในผมว่าตัวอย่าไปลุมมองไปลุมล้อไปลุมข้ามเมียนเลยเมียนที่ไหน yes yeah 你冇嘛so 要一樣咧要多使要用攞要用啦，要去包米價啦，特別個好多做俾啲 agency 啦，個都係個係個條一樣咧個條菜咧個條都好多係但你個想cho cô nào là cô chỉ tôi say mẹ cô mẹ băng say ni chọn đó đấy nè có hai chỗ thì reception cho họ biết một thì receptionist ít thì receptionist nào hai chỗ thì receptionist hả ta chỉ bảo hàng mình cả biết nuôi thì translator nè để biết lúc công học ý dạng lấy sòng khó bôi một translators to bê lưu yeah because right now by state law regulation 嚟呀，你要我即係係啲
ilu clinic là ye ilu home là ye ilu doctor office là ye the DNB by sing no dom da by chalu file là ye state department là social security office na là ye chu guarantee ko mo itu nang pay lu cho cho nên ni chi bao lu na that's by law so Yes. it's on chai dia even sometimes là cho hai dia oh bên mua tu pay lu cho nên hu sa tông là thả xứ là này tiền no cũng need itu nè còn nu tuôn trường chế trường mua ai cụ thể bề cụ thể hai tàu cụ cho lục cho người thì li bề tàu rồi này này còn chỉ chỉnh chỉnh so John John in đó na lấy mua khó lò nó cho bề cho lên số cho tụ mẹ tụ du tụ nên America là yang mong but more li bây giờ mong thì chậm lo giờ because bây giờ mong thì chỉ bề make sure that muốn cho lúc này thì là mình make sure that lấy mua cho services nào cho bây giờ này thì sai bây giờ nên mua nương tiền so okay so cái tiêu không được đâu không để đâu luôn không cần nữa là Yeah, could you ô tao là chỉ xong lại. oh my god so long Yeah, cô tao chỉ xong cô bị lu xong ốp hàng cầu ý nè. Xong ốp hàng cầu ý. Thế chỉ từ cái cô bị nè, cô bị gì từ volunteer nè. Cô bị gì từ volunteer. Cô bù ta chỉ mong mong nè, bây giờ chỉ mong mong bằng cho họ cô từ cái cô to nè, cô mua cô ấy từ client cho cô ấy từ bé từ cousin hả bây giờ so cô tôi bé lưu cho cô từ cô tôi yeah cô tôi ấy từ advocacy so cô bán là contribute từ cousin tôi chú lúc còn học nó cho họ ní một tí mình xử ní cho Medicare nè hay ní cho cho insurance nè so cô tôi bé lưu để cô không bố sẽ you know lúc còn học nó chi ha mấy ô chi mấy bán ô chi để bố bé cho cô để cô ta oh you know mấy mua món tôi bán mấy ha ô họ liền nói bố ta bố chi mua so cô volunteer hôm nay để giáo dục thì tất cả để bố hire cô nè. oh good that's wonderful yeah now ít time chị cho the agency on aging in America là đồng hông nè Agency and aging, I guess, in terms of human service agency, not to call look area agency on aging, Merced County, not under human service na. Họ for ý dạng là cho cái the seniors na, cho cái nên lâu. Usually cho cái một cháu xong trong đắng. Bé lúc công học, bé cho services, họ lại mua cháu xong trong đắng. Unless những của hay có tổ xây hay cap, có mua Medicare, hay chỉ có mua Medicare cho disability na. Họ có only exception. But most of our services are for cho xong. Now no cover trong mong mẹ là do có cho service này có bắt đầu mong cổ sư là cho mẹ thiên mình cả thiên mà No, it's for the general community, the general public. Yeah. No, so bang, bang everyone. Because being a part of county na, we are part of the county, so we are open to everyone. Yeah. Có bảo thì biết cho nên service là holy department này nhưng mong là biết cho bộ phản ứng estimate. Hay cho chị nó. Nên ba biết cho mong nè, biết cho mong clients nè. Cô họ lựa cho cô chú ta họ lựa chỉ xong nó lại cô cho mong clients chỉ muốn đâu ha chỉ muốn đâu tức là vì cho họ bất chỉ bảo tại cô họ lựa ha hoặc tức là muốn trai ha ta tốt chứ là chỉ mua lấy từ bán bè lừa hoặc chỉ bán mì gà để muốn trai hữu tông ha muốn trai tốt sai bé ha so cho mong để tức là cho number để maybe 20, 30? Are you kidding? Yeah, những chim đâu ha. Cho chị xong thế over nó trong chinh từ xin Yes, good boma. Yeah, những giống hình. I know that những giống hình. Maybe cho họ với những chim một mình ha na. Bây giờ maybe bố cho, bố cho Medicare, bố cho cái cho. Everything seems to go smooth, and so that's maybe that's why butch need service. Well, I think so also too. Butch bao hết thì mua you tụ mong hoặc lừa hậu because lấy mua tới mình và là chỉ bao thì you sát tông because này giờ lâu cho nên chỉ bao thì you trong lần tư giờ Medicare ta lợ
因为没些只多呢，哎，有种人都谈那个，了去包的有都能有种一个后来这个也得到就那着了个，แล้ว到都东菜到都包了，只能都叫了被干的 agency 呢，they don't know until one phone call 的了去摸摸呀，要都了都么不好摸给摸黑了那个，同到就是让我抽着弄到 ，that's what I we experience 用到，so I think that 东方那了意思还着被损失到点。ก็ยังตื่นก็จะต้องมีการแล้วมั่วอีกข้อ question ให้จ่อ Medicare Medical ก็แล้วหูจะก้อยก็ที่อธิบายจะเลยก็ไปหรือไม่เม่งจะเลยก็เรื่องแค่เชียนะ Yes tao mà yeah definitely all là tao mà ý nhà là của hay của của họ lì ta anh chân đó của những sáng reach out cho biết cho mong nè cho họ của những bảo ta những mua cho cái những mua tí mình chịu bố cho cho tí cho những mua trong trang trang đó là nè bây giờ bố hạt tao ô có lần ngay cho những ít bông là tí cho cái most times có những chuyện thèn nè bây giờ cho họ ít bông là ngay cho ít bông là kỳ thọ nè cái chuyện sáng thèn nè hắn đi chỉ thực kỳ bố hạt là họ để hữu tổ chức na hữu tổ chức của sư sẽ cho những ít phần là do có lại insurance card chỉ work lại để của những mua cái bảo tàu của có lại insurance thèn tàu rồi cái lại thèn ít bộ nè cho họ do những mua medical để you no more you chỉ thèn tàu trang trong là những mua họ cái trong đó là giờ họ đồng cái chỗ cái gì nè deductible $6 copay okay copay yeah bố họ copay yeah then typically so hai đứa nàyจะเราที่ยอดเนี่ย you understand right ยอดที่ก็ยอด Medicare ไอ้ก็มา Part B ที่ดีไปยอดไอ้ก็ไปพวกหมอไอ้ทั้งหมดเส้นแต่น้องเดินเราก็ไปโยชัวนอนะเก๋ก็เขาโคเพเลยแล้วก็เทวันเต้นเดินที่จะโจรล้านซื้อcha xia chân được gì họ yêu kỳ thâu thiết tế rồi là tôi chỉ thư tông là nó yêu khi lá có rồi right yes yeah usually giờ có chua chỉ kỳ nè bây giờ có chua giờ cho cái gì bố hay generic nè cái như thế thầu cái như chỉ thể chỉ lo no more than Benala giờ generic nè so anywhere from nothing to Benala nè or you have got your cái chua kỳ rồi những bộ brand na cho brand medications they you take brand one cho John one okay bây giờ là một trâu đồ là okay good ít phải trông thôi đó nếu ta xin nói hơn thì chỉ mua Medicare là em ta tổng về được trâu chụp chi một trâu chụp lông một trâu chi xong này này ban đầu là thế nào yes bé báo tao có cái in terms of more information na cái我就弄到木一个了我的call的啥的 call 的都是你yes yeah new cover Hummer says là new cover resident here oh yeah bé họ service nó na bé họ cái high cap health insurance counseling advocacy program nó nhưng mà cho nhưng mà who every county most of every county who California like in Fresno no you more lu who high cap nhớ who Fresno County no ha Sacramento but you more lu ha so most of the counties in California you more lu high cap service so for example cũng nó cho lâu qua được cái chống nè and so nó là tới rồi mi cho service nữa nè nhớ hồ Fresno đó chỉ giờ nó hồ sao tông được có connect với tàu rồi tụi mình nhớ hồ Fresno trong đường thiê có ba rồi cho lâu nha Yes, cái bảo tao mà, yeah, you có nhớ Fresno rồi, you có nhớ Sacramento lo, nhớ LA, hư tổ chức của như mua cho number cho counties họ nè, của mà hư bố hả ta, của bên mỗi thị client nhớ hư mấy luôn trong need service là nói, mấy hư bố là thị client mà hư mẹ, yeah, bao nhiêu cái. Really good. Okay, now we tham chỉ cho area là aging now. Besides that, what about counseling? They call education. Khi đó cái này như thế nào? The education có cái này lo. Okay, so the education, yeah, bit more sometimes public health, for instance, Lu County of public health, bố to khá to diabetic
bố educate to cho cái nên là em mua chẳng cái gì nữa yeah bố educate to họ ha cú chỉ tao nhớ cú không ha thì cú bảo ha ta bố khá to nó mò lịch càng của you cho chẳng cái gì yeah up and down yeah That's really hard. yeah and so bố educate cho nên là ha bố bố hay ô lịch càng là họ của chỉ số nó của dòng tiền Còn nó nữa regular weekly là nó ít giàu how often? No, kono, unfortunately, chỉ on a weekly basis, ha. Kono, boto sessions like yearly, boto like every other Jolly maybe. So every 6 months, boto le Jolly week na, boto test, I think. This is probably the second year that Boona. So we're waiting Test for people with diabetes or just to test how the program is working for gotcha. seniors na. To see if more enough client store shape to shape the program book service will work na. Yeah. So I'm thinking too because của họ lựa họ mà sẽ là bây giờ. So cứ bảo tôi thì bây giờ lâu là trong hình更高里的是只mua一个 outlet 的，有一个车做保姆。ga by 我给朋友 by 搞做常开始我 exercise 我的亚洲人的给给帮呢 because 我哋不大过海了老了给了至少自己的对面对面有天了就凑在一了我的对面对面有写着了天 and so 了给你去贴凑了对面的考试你不你不你有 current 了要不 active 天了要你都 expire 了可能的了都大概弄了去包你天 and then a lot of the time is 也比较老了去摸一个 habit 的天有知道我 physical check up 天来 every 项了照例有做不不摸你都話你咪你靠做高嚟嘅，攞啲地方冇，攞已經睇啦。但係如果你做 check up 嘅 ，make sure 啲查下就抄寫，啲 blood pressure，你要啲有冇感冒，你會嘅一路嘅，誒，嚟都過當嘅，嚟 prevent it from medical。 Right. So in terms of people who preventive services na, Medicare imo preventive services where isong na po sangko memong ko nuche what do you call that mammogram. Oh, the mammogram. mammogram. Yeah. Right. Yes. Yes. That's one of the preventive services that Medicare has, as well as you more a secondary insurance now, which is called Medi-Cal now. For instance, I know that Merced County, they call second insurance. With Medi-Cal, your contract through Medi-Cal now, your Central Alliance. Central Alliance cover I think they have preventive services as well. More preventive services, more classes. Who you share, you got them who check up on you na. Who check up with them who check up the doctor. Just tao each like go them who check up the doctor. So more education Ý biết là chỉ một commercial thì ở bên này thì chỉ có cái là thả cho hậu Merced Human Services hậu nó aging area aging department in Merced County. Bằng hoa Chan cho Paula ya yo kia cho the service là provide hậu luôn trong Merced nào thì tiếp biết là bên mình ăn chỉ nên chơi sự được chưa? Good job. Okay. Oh boy. Service. There's a lot of services. Community talk show under Paula talk show. Kuya Paula ya di kuya ja betulin sa tu banji pang bo jang to the Merced to human services area aging department ho Merced na. Với thảm chỉ muốn nói cho bây giờ lâu nhớ ta bắt chế nên mua cho chi xong cho sát sầu ya.
and she no need your medical le yo that Medicaid le jong ni ja ni ta so kana tia mana ku sa ka ni pi ni ji cha dia le cost service ho lo department ho yang jong ma set no ho jong ni ja e yan ni tua no ni tong ka ya ti ke pa no ni pa tong ni ja ka ni pi min jin ji Yeah, so Ian like hay yeah có mua Medicare nè có mua Medicare hay có mua tấm mình to có lại Medicare you chi cover có cho cái cho or lo chi cover cái là services nè cho thăm lo or cho doctors nè có hữu tôi cũng mà sai sẽ or like to go insurance that's called under high cap called work under high cap na the she in terms of Bilu area agency on aging Bilu Kong Hao Bilu agency no more said bit more called been under IHSS in-home supported services and I think a lot of it Hmong people what that is which có sang let to ba có take care of go because go low go mo okay support services yeah support services yeah the county ba pay cho go to caregiver na but who caregiver how through IHSS and I think a lot of it Hmong mo na of course you have to have medical go like more medical only bo ma zai go as a part of a service na yeah and that's also through Huab County so that's another service that we have in-home supported service another service that more APS adult protective services called adult protective services you know more abuse neglect more get pay you know law financial abuse thing so baby more education in terms of that Bây more the she because Gucci all department Gucci called statistics yeah I don't know the statistics in that but you know I know in the big community you know you more cases where there's APS involved as well as CPS you know child protective services but yeah that's all through the county so you know they need about the J a need to don't want a Medicare card any ta tao yung mo trong chỗ chi xong ấy thì trong chỗ block xong ấy yung dây một trong chỗ chi này chị you chỉ tao không có tao sắp tao ấy để muốn có tao sắp tao trong sự đầu tiên yes so cái là sắp tao nhờ ở xong chỗ bé gì chi sang chi xong hồ cái là extension nhờ blow chi sang blow okay so also chỗ cái bé gì chi sang chi xong extension đầu từ number blow này chỉ là blow chi xia blow alright so your ban cho cho lâu gọi là chạy tàu là đại Medicare card ya họ do là cho blow xong under này là chỉ nhớ Medicare lo yes yeah you just more cho blow xong nè I mean you just more cho chi xong nè and you just know on disability the just strictly medical yeah chị có giống mua cho chú ý khi đi trả rồi cho lâu thì do là tao mới Medicare nó là tại ước thả cho tiền you know the need để cho lâu nó phải có mua regularly yearly go you know go cover emergency how important it is yes you know it's very important which you know I'm not a I guess could you the nurse or could you the doctor na but in terms of like you try that you more insurance cover or your insurance nó chỉ cover na bố yên cover cho họ you know bây giờ tới chơi nó na bố yên mua cho insurance nó cho you cho họ bố sẵn có you mua có you know ý xong bố cover so yeah, in terms of that, it's very important cho họ, you know, you just up until you just more like you muốn say nè, cho họ tới cái you muốn say để họ, you know, tức là chú lý cho, yeah, chú lý cho là nè, chú lý cho là để, you know, họ để bắt đầu là nè, so
we encourage everyone to go check up. Okay, so Yeah. họ hai nó chị giờ ba này giờ lâu thì cho họ tiền đi cho nên số tụi mua Medicare là mua Medicare thì so họ chỉ chỉnh chính vì để bên này giờ lâu nó chị ít liền nó để tụi nó từ ta xin này bọn người xong rồi ít liền tụi nó ta xin này bọn người xong rồi so we bây giờ cái này giờ lâu nó họ cái share thì tiền đi cho sinh tiền này chúng muốn nhẹไป cover này cho nó medical check up thì là một bộ một thì make sure you okay ทั่วช่วงใบล้ออเมริกาเราจะอเมริกามั่ว medical เราเยอะมั่ว health insurance เราเลยยิ่งมั่วกัวของมั่วกัวลูกเก๋ make sure เลยจอนชาไปกัวจีกัวหัวกัวช่วยใหญ่ก็เนาะได้เราอีทุกการมั่วเนี่ยคนยากอยู่ลูกเก๋เราแต่ทั้งหมดเราที่มั่ว enough time to prevent เราจะตัวทุกการมั่วเราลีเบี้ยไปตัวเราไปถ่ายจะไปจะปนเนี่ยจะลีมั่วเรา breast cancer มั่ว cancer เราลูกมีนะchị cứ li là chị thầu lo bỏ tàu tới giờ cá món này dưới chị lưu thứ ba tàuอยู่เลยchị thằng nó đi chợ lòng mà liền chị ba là chị too late okay so bây giờ bây giờ chẳng phát hay là chợ lầu usually chợ bao nhiêu chỉ xong nó sát sổ rồi chợ bao nhiêu chị lấy nhưng là chị có every year phải quan cho phải phát là lưu mì nó có chỉ xong mua cá món rồi họ là do họ phải có gì có quả có chỉ cho trong chai có rong để rồi ít tiền là tiêu mua ăn chắc cái gì là high blood pressure trong đấy là vậy chúng tôi chọn nó là vậy nếu tôi tòn nếu tôi to vậy mà đi bán mồ vậy thằng đó medical tôi chỉ make sure that medical nó chỉ cover phía nên đó tôi chỉ uống đông đầu tiên này vậy thằng đó thì uống tới mình phía so bây thảm họ nói bây thả còn này họ cởi tàu phía này họ tàu ít tu sẽ tông chia hạt tiền giờ hỗ trợ lên từ thế li ba bây phía because li ta xin là hay community service họ lúc chỉ cho nó cho thua tới dịch của yo cho tây lúc cộng hòa còn tôi ít khó ban cho biết cho nên sợ tổ and so tham dự cho họ thì sẽ là xin nó này có họ sa thì do cho chỉ tông mua medical nó lợi dụng cho có cho khi chỉ tông mua medical Medicare nè Medicare okay yeah do cho khi chỉ tông mua Medicare cho họ bất chỉ qualify cho họ bất chỉ mua nó nhiều or cho họ healthy na, it should need Medicare na. It has to go through Cover California na. Oh, okay. Yeah, with the secondary insurance. That would be Cover California would be knee insurance. I want to say go bay. Yeah, to Cover California, Obamacare na. Became implemented effect. Everyone. So ni insurance na. So yako huku kuchi mo knowledge in terms of Cover California. Kuyi mo tao sutong joko ko sutong Cover California. But in terms of joki knowledge, ha joki don't do joho kuchi mo ha. Unfortunately kuchi mo joho all strictly just Medicare Medical. Sign up a new enrollment. Yes. And you more different agencies, you more different entities where you bank enrollment for Cover California na. Or you can apply for Medical, and chiba or Medical, because when you all into some corner, I can obviously more call application or kind of direct you on how to apply for Medical, so that I can do. Yeah. Good. Your service is what you are again. Need more for the idea. You think you know more medical by go more. You want to know the yard in on it. The beyond the cure, but may not chop lonely to a yard. You are more you need get ban a lot later to what your service not about you. It's also saying so there that you want to your ban, especially when it comes to medical attention. Right. But you don't child or the ban that you know you got more mom and guinea on here. เราจิมัวแต่อยากเราป้าจะอยู่คออยู่ตัวมอนะเอ็นโซคนเราจริงจริงไปที่เราได้เขียวแบบไม่ตรงนี้เนาะ and so บุตรจ้ามีจีจ้าเดียแต่ชิโนตรงนี้เนาะเราก็ภาษาเดียเราจะ change ข้อ policy เดอMedicare เราจะไปย้อนหนึ่งเราใช้ที่เราต้องว่าเขา talk about that no joku knowledge everything that you thought the shnana or everything that Medicare worked the shnana, you need more changes. There's no changes coming up. Medicare will strictly stay the way it is. I mean, in terms of don't policy, don't premiums na,
your insurance. Those will eventually each you go up and down na. But yeah, like since most of it your mong you more medical na, cho họ you chỉ thằng choi na cho họ medical bang pay the premiums na. Yeah. So yeah, there's no changes in terms of that. Họ do cho nên tôi đi tới chúng nó tôi nhớ tới chờ rồi tại sao này nhớ visa của họ sẽ được qualify rồi you kind of medical protection here. Unfortunately, not that I am aware of. Not that I'm aware of. In terms of Medicare, no. Medicare, you're funded, or Medicare is part of the federal government program. Then because you don't Medicare, when you become eligible to Medicare, that's and you should pay na. That's because going to go hungry long got you more the taxes got you need job so that's going towards Medicare Part A. Like your work so Part A paying for your disability. Right. So the go hungry na, but you're actually paying already. You're paying towards your Medicare Part A already. Okay, but in terms of Medicare Part B, Medi-Cal, the state of California is paying both the premium, Medicare Part B. Hoặc cho cái tôi nhớ nó tôi visa, unfortunately, what you call Medicare no pay cho họ what you tao nhớ nó they enough to only chu nhà muốn cho Medicare. That she what disability là nó như SSI là do ý tôi nói chỉ mua chỉ bị tao nó như chỗ là bị hại như chỗ vậy chỉ làเขาđược qualify cho Medicare. Yes, họ qualify to Medicare. Họ pay through the government. So anyone that digital on they or not on SSI na, your state, the state of California in this case, pay cho go Medicare Part A and Part B premium cho SSI na. Yeah. Okay. Liên là có một mối chuyên gì đó họ có service hoặc program là thế hay cho nhớ tập chị. No, gu hay là chỉ bảo mà gu mấy chú tao just gu lấy đông anh chàng office like nó gu bà chỉ trong là tôi cho gu mà bà ý trong gì or miss more questions gì na chỉ to high cap là more questions into just services cho biết cho nên là gu tôi cho gu mà bà refer me là mua mấy information à. And then thật sau này bớt à để giả câu họ luyện nó họ tự nhiên chất là cái cái điều khoản. Oh, I họ cái cha bác cho nên là cho họ bây giờ họ cái mostly bây giờ seniors nào, bây giờ elderly seniors, bây giờ seniors more neglect na, she more what she more services, what she more services to ba bố na, so thì cái cụ ba cho nên là nó cú nhẹ hay là bố sấy cú, bố tôi sấy cú, bố tôi là bố菜bố, bố qua bố chỉ trong xa cho họ, bố chẳng nói này bố chỉ bao, so bố tôi sấy cú thì cú tôi bè, cú tôi cú ấy tôi advocate na, so by the time or shorter like yeah or shorter like so by the time bố bố leave cái office bố trong xa cho họ như mua bây giờ cái ô họ lừa họ bán bố nè, so I think cái như mua cái feeling là họ it's very rewarding, it's very rewarding because a lot of times bố they're neglected. And so, or there's not services for them. And so when they come to see us, we give them this information and, it's a relief to them. So I think that's a very rewarding feeling. Yeah, bây giờ lâu chị lâu xem mấy kia là mình try trả ta cậu để tụi mình, để yêu là luôn mình chọn gì nữa nè, chị là tôi chị chân lì, oli có hay công cho là cho nó đợi chị nó đợi tôi ta cần nó là chị hay để yêu, chị là nên try chỉ để tu đến try cái cho là một phần nào chị, it's really hard, nên như share sure là chị thật từ một tấm mình tua lại là chị từ too late là thế, and so
I think that tụi bây giờ lâu nó họ và thì chia sẻ thì chúa cho hồi thì trong này bằng hoa bê ở bên tụi nó thì rồi bây giờ lùng mong chỉ mấy mình lo bây giờ cái share thì này hay giờ rồi bê and then it's okay nhớ share thì chạy của đến đó này có tên mình tụi mình nhiều là sure tế là những chỉ sure đi thiên này thì của nó này thì chỉ share thì này hay là chỉ rong and so này cho kia này tụi khi này nhớ share hay này chủ khu sẽ tông tới sang rồi thì bây giờ mình xong rồi cũng họ tới mình rồi nói thọ có sure của đến đó là những cái bác khu sẽ tông này nó trở lại này thì I think you when nó đi chợ lầu này tôi yo chú bây giờ luôn nó lòi có bây bao rồi này thì thiệt có bây cho neglect là hiện tại cho chị đi bông cá nè cái này bông cá là chị đi như nhau chị tới rồi đi chị chị đi mua high blood pressure này cũng nó chị cha chị share chị đi ở chị đi chỉ dùng share chị đi mua sự lúc này tên này chị chỉ là như nhau cho chị dùng share sẽ cái dùng share là chị dùng thì như chúng mua cam mò thì như chúng mua họ thì或者一路把你呢多呢，他这个情况很多个情况他个情况这个接找写着里头那来着 ，you become depressed and a lot of people that 古地方这些了人早还了都写哩，哎呀，呀，只能忙里天这，那情况这朋友里天，and so 可能这要一好点个，还有你这老你只操写妹妹哎，要你的天的这那个。khu sở tông tôi là bên, even như của ba chị tao con là của khu sở tông thì ít tuổi thì giờ này bằng hoa còn là tụi mình mua li nói có ba này chẳng là cái bé xí bây giờ luôn là cái chiếc kia xem này vậy. Bé xí ba, ý là bao hai bé xí ba, cho họ cái service nó, chỉ là cho mình cả sĩ, chỉ là cho mấy, or khi tôi sẽ ý là cho everyone they encourage cái ý là sáng mai hoặc cái thứ sáu mua tua hoặc cái thứ sáu hay là tốt cho là chỉ mua lấy từ bên luôn nè bên encourage họ ý chỉ mua là bên nhiều hú ít thứ cũng mua tốt ba bên luôn ha nè yeah And so ít hai mình chỉ cho service nhau hồ luôn trong sinh một xe một đồ Fresno nó cái mà nó biết thật cho human services area aging agency nó yang bằng hoa tôi thả đi nó thì nếu bạn này including chỉ cho thì do thì liên tư họ chỉ mua Medicare nó là cái chuột cho Medicalแต่ฉันnói là tất cả open enrollment là khi họ trông choอยู่ใจcho membership đểแต่มีตัวมีอยู่chia là cho nên chỉ mua họ lựa là giờ nếu họ lựaแต่chỉ当年能到là giờ nếu họ lựaแต่是你 long การ只mua insurance cover 的呢那边其他叫life insurance 那边他叫 medical insurance มีนี่就呢就有muaกู้ห้องหมู่ไป有ชั่วน้องหมู่ไปปื้ห้องหมู่有 protection เนาะนี่อีเสียนี่ชิมว่า insurance นี่ชิป้องให้เดียย่อช่องตาเนาะเนี่ยเขาชิมว่า insurance cover นี่แล้วหรือช่องนี่หมู่ว่านี่จะ income tax นะเจthe state here federal เราจะอย่า penalize นี่เลยอย่าจะ blow นี่blow ไปปัวมันเราชี้ปัวละบีเดียนี่ชิมว่า health insurance นะ so แต่ชิโน Medicare ย่อจะ做嘅ที่ช่อง here 殺手เขาจะรัวลีcho chụp lo xong nó sao hậu thế nên gọi là xong nó vậy như mua cho Medicare under Obamacare là nó cover California cho insurance nó become available rồi cho nên tụi còn được afford đâu cho insurance nó and nên thứ chỉ mua không blow nên rồi xong bây thà chắc còn là thế cost thái này chỉ biết thà cho thì hậu dây cho nó hậu lúc Central Valley nó bây giờ mua cho tên mình cho drought là giờ thì tê nóนี่จะเราเรียกว่าเต้แต่ฉันจุ่มว่าได้เจ้าเลยยืนในเต้ของเราเจ next week แล้วยอ week แต่ฉันกูสาก่อนนี่จะเรียกว่าเต้แล้วจะ farmer grower นี่จะมินจีเต้นอแล้วไปใส่มัวบักกือว่าเต้ tomato แล้วจอดีจะโตที่อย่างนี้ในจอไปจะตลาดแล้วจะชอโจเซนี่จอไปตลาดแต่ฉันกูเที่ยวต่ออีกข้อโปรแกรมกูจะละมัวpart of farmers with startup seed money and คนเราเดี๋ยวสาวเต้ละหลวดโดยมีจีป้ายอยู่ที่อีกูยังให้ดูเลยเดี๋ยวไปจะเราเนาะเลยย้อนชิตาวเลยเดี๋ยวจะเรามั่วที่ยังเรา exercise ว่าเต้ที่ว่าเรียกว่าเต้มีจีมั่วมีจีเราแต่ละ farmers market เลยวิ่งเนาะคนเราอยาก keep แล้วก็ healthy ก็ stay up ใช่ไหม and so เขาจงมาแซ่มาจาก Fresno อยากออก project ไอ้กู push ก็เดี๋ยวช่วงเราไปต่ออีกข้อกุ้ยเนี่ยเขาถือเราดูจ้วลินดูเกาลินดูหน่อยก็ไปต่อจริงเนี่ยเราป้าอยู่เตะของลงเราจนเน่แล้วยังstart ในวันอีกข้อเนี่ยเตะละหลว even so ก็ว่าเตะละหลวก็ว่ามีจิต backyard แล้วยังก็มาเศร้าย่อยไอ้ก็ว่าซื้อแล้วยังเตะอย่างลินเดียวจุดนี้เนี่ยหมู่ปีตัวก็เที่ย
bây giờ tôi cho nên chúng mình chia tôi cho business ấy cho chạy đi cho rau là cho nên cho con một này một lần đầu gà rồi đi ta la là nghe theo theo restaurant này có nên cho con lòng là tông nhẹ mình chỉ đó này bán này thì because quý hai được đi gà thì bây giờ không nó ta xin nó chọn nhẹ hay nè cho tôi chỉ trong này bây giờ nó chỉ bây mua họ lười thì bây giờ đời chỉ bây mua được ít cho cái là但是就老一大把的这个，了去摸了去我个，了做衣衫拖嘛，肉点的要，你要点你摸圈子，你摸我到衣要一个啊，叫肉叫 strawberry 了要，我哩我刀了要，对呀，种里那哎摸刀到叫大拉米咖喱了热嘛，了热那沙拉了热那。đi theo tàu thiên tới giờ rồi này 인간을 믿다는 게 그네 허부사가 너무 꾸니라 러 저는 이제 러너 내는 뜻사 와 때는 러 삐빠 저도 rồi này